Quan hệ Việt Nam-Trung Quốc như một dòng sông dài, lúc êm đềm, lúc sóng gió, nhưng luôn chảy về phía trước. Trong dòng chảy ấy, những chuyến thăm của ông Tập Cận Bình đã viết ra những chương đầy cảm xúc. Về quan hệ ngoại giao, Trung Quốc chính là nước đầu tiên thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam vào năm 1950. Hai nước đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vào năm 2008. Mới nhất, Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ thăm Việt Nam vào ngày 14 và ngày 15 tháng 4 năm 2025. Chuyến thăm này diễn ra trong bối cảnh như thế nào? Có lẽ nó sẽ hé lộ phần nào mục đích và ý nghĩa của chuyến thăm. Trước hết chúng ta hãy nhìn vào bức tranh kinh tế. Năm 2024, Việt Nam tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất trong ASEAN và là đối tác thương mại lớn thứ tư của Trung Quốc trên toàn thế giới. Trong năm 2024, kim ngạch thương mại song phương đạt kỷ lục 205,2 tỷ đô la Mỹ. Việt Nam vững vàng là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong khu vực Đông Nam Á. Có nghĩa là chúng ta đã vượt qua những nước như Indonesia, Thái Lan hay là Malaysia và đứng thứ tư thế giới. Vị trí thứ tư thế giới chỉ sau Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc. Con số này không chỉ là tiền bạc, nó là câu chuyện, nó là một hình ảnh rất gần gũi. Đó là câu chuyện về những container chở điện thoại, sầu riêng, máy móc hay là nguyên vật liệu qua lại các cửa khẩu giữa hai nước. Việt Nam trở thành đối tác lớn nhất ASEAN và lớn thứ tư của Trung Quốc cũng không phải là ngẫu nhiên. Đầu tiên là vị trí địa lý thuận lợi. Chỉ một chuyến xe tải băng qua cửa khẩu là hàng hóa đã từ Hà Nội, thậm chí là những địa phương xa hơn đến với Trung Quốc, nhanh hơn nhiều so với những con đường biển đến Nhật Bản, Mỹ hay là những quốc gia khác. Đó chỉ là một trong rất nhiều ví dụ, một trong rất nhiều con đường. Việt Nam cũng là trung tâm sản xuất toàn cầu, hút các gã khổng lồ như là Samsung, Foxconn, mà Trung Quốc lại là nước có nguồn cung linh kiện chủ đạo. Và chuyến thăm này diễn ra trong bối cảnh cơn bão thuế quan Mỹ-Trung đã bùng lên, không phải là bùng lên từng năm mà là bùng lên từng ngày và từng giờ, với các mức thuế khắc nghiệt từ tháng 4 năm 2025 mà hai bên đã áp đặt với nhau. Việt Nam phải đứng giữa làn ranh, vừa là một bến cảng an toàn cho hàng hóa, vừa là con thuyền nhỏ giữa sóng lớn. Vì Trung Quốc và Mỹ đều là những đối tác thương mại rất lớn của Việt Nam. Mỹ cho rằng Việt Nam hưởng lợi nhiều từ thuế quan Trung Quốc, thậm chí nghi ngờ hàng Made in Việt Nam thực chất là hàng Trung Quốc đội lốt. Từ năm 2018, khi cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung lần đầu bùng nổ, hàng loạt doanh nghiệp Trung Quốc đã dịch chuyển một phần dây chuyền sản xuất sang Việt Nam. Đến năm 2025, xu hướng này ngày càng rõ nét với các ngành như là điện tử, dệt may và linh kiện ô tô chứng kiến sự hiện diện mạnh mẽ vốn đầu tư từ Trung Quốc. Thế là Mỹ đã tăng cường giám sát các hành vi gian lận xuất xứ khi hàng Trung Quốc chỉ được đưa qua Việt Nam để gắn mác mà không trải qua quá trình sản xuất đáng kể. Bây giờ, Trung Quốc cần hợp tác chặt chẽ với Việt Nam để đảm bảo các hoạt động này diễn ra minh bạch, tránh những biện pháp trừng phạt từ Mỹ như áp thuế chống lẩn tránh. Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung vào năm 2025 đã bước vào một giai đoạn mới, với các đòn thuế quan và hạn chế công nghệ được cả hai bên liên tục đưa ra. Mỹ dưới chính quyền của Tổng thống Donald Trump tiếp tục áp thuế rất cao lên hàng hóa Trung Quốc, nhắm vào các mặt hàng chiến lược như chip bán dẫn, xe điện và năng lượng tái tạo. Đáp lại, Trung Quốc cũng không khoan nhượng, áp thuế trả đũa và hạn chế xuất khẩu vật liệu hiếm, khiến chuỗi cung ứng toàn cầu rơi vào trạng thái hỗn loạn. Trong bối cảnh này, Trung Quốc đối mặt với áp lực kép, vừa phải duy trì tăng cường kinh tế nội địa, vừa phải tìm cách phá vỡ vòng cô lập từ Mỹ và các đồng minh, và họ cũng cần Việt Nam. Việt Nam là một phương án. Áp lực từ cuộc chiến thương mại không chỉ ảnh hưởng đến xuất khẩu mà còn đe dọa sự ổn định kinh tế trong nước. Còn với Trung Quốc, với dân số hơn 1,4 tỷ người và nhu cầu tiêu thụ khổng lồ, Trung Quốc cần mở rộng thị trường và đa dạng hóa nguồn cung. Việt Nam với dân số hơn 100 triệu người và tầng lớp trung lưu đang tăng nhanh là một thị trường tiêu thụ tiềm năng cho hàng hóa Trung Quốc từ mọi thứ. Cuộc chiến thương mại Mỹ với Trung đã rơi vào tình thế khó khi mà nền kinh tế nội địa chịu áp lực từ giảm xuất khẩu, lạm phát và tâm lý bất ổn của Trung Quốc. Trung Quốc cần Việt Nam lúc này. Việt Nam với vai trò vừa là thị trường tiêu thụ, vừa là điểm sản xuất, có thể giúp Trung Quốc giảm bớt những áp lực ấy. Các công ty Trung Quốc hoạt động tại Việt Nam không chỉ tạo ra việc làm và lợi nhuận, mà còn giúp Trung Quốc duy trì dòng ngoại tệ xuất khẩu gián tiếp sang Mỹ và các nước khác. Đó là một trong những lý do lớn nhất về kinh tế trong chuyến thăm này của ông Tập Cận Bình. Vậy trong quá khứ thì ông Tập Cận Bình đã thăm Việt Nam những lần nào khác? Lần đầu tiên ông đến thăm Việt Nam là vào cuối năm 2011.
Hà Nội đón ông bằng cái xe lạnh đầu đông và những nụ cười ngoại giao nồng ấm. Chuyến đi diễn ra chỉ 2 tháng sau khi Tổng Bí thư có chuyến thăm chính thức Trung Quốc. Nhưng phía sau ánh đèn hội trường là bóng mây Biển Đông, nơi vụ cắt cáp tàu Bình Minh 02 khiến lòng tin cậy của đôi bên lung lay. Trong 3 ngày bận rộn, ông đã gặp các nguyên thủ quốc gia nước ta. Các văn kiện hợp tác được ký kết từ thương mại đến văn hóa như những nhịp cầu nối hai bờ. Những khoảnh khắc đáng nhớ nhất diễn ra tại một buổi giao lưu thanh niên. Chuyến thăm năm 2011 dù ngắn đã gieo niềm tin rằng hai nước có thể cùng nhau vượt qua thử thách và hướng tới một tương lai chung. Đáng lưu ý, chuyến thăm năm 2011 diễn ra ở bối cảnh ông Tập Cận Bình lúc bấy giờ chỉ là Phó Chủ tịch Trung Quốc, chứ chưa phải là nguyên thủ lãnh đạo cấp cao nhất. Chuyến thăm lần thứ 2 diễn ra vào tháng 11 của năm 2015. Ông Tập trở lại Việt Nam, lần này là Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc, người đứng đầu một quốc gia đầy tham vọng. Chuyến thăm diễn ra đúng dịp hai nước kỷ niệm 65 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao. Hà Nội trải thảm đỏ, đội danh dự xếp hàng ngay ngắn trước phủ chủ tịch, nhưng không khí không chỉ có hoa tươi và cúc thiều. Đây là một chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh ông Tập Cận Bình là người giữ trách nhiệm cao nhất của Trung Quốc. Điểm nhấn của chuyến thăm là bài phát biểu lịch sử tại Quốc hội Việt Nam, lần đầu tiên một lãnh đạo Trung Quốc đứng trước diễn đàn này. Trước khi rời Hà Nội, ông viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Chuyến thăm năm 2015 như một cơn gió thổi qua mặt hồ, làm dịu sóng nhưng vẫn để lại những gợn sóng lăn tăn, nhắc nhở rằng tình láng giềng giữa hai nước vẫn cần cả lòng tin và sự kiên nhẫn. Chuyến thăm lần thứ 3 là vào mùa thu năm 2017. Ông Tập Cận Bình trở lại Việt Nam, mang theo ánh hào quang của một lãnh đạo vừa được tái bầu tại Đại hội 19. Chuyến đi này đặc biệt hơn cả, ông đến Đà Nẵng dự APEC rồi bay ra Hà Nội thăm cấp nhà nước. Đà Nẵng với biển xanh và gió mát là sân khấu để ông nói về toàn cầu hóa, nhưng Hà Nội mới là trái tim của nhịp đập ngoại giao. Việt Nam với ông không chỉ là đối tác mà còn là một người bạn thân thiết. Tại Hà Nội, khoảnh khắc đẹp nhất diễn ra bên đường Xoài trong khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ông Tập Cận Bình và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã cùng nhau đi dạo dê tan cây và thưởng trà thơm. Ông cũng khánh thành Cung hữu nghị Việt Trung, mở cửa Trung tâm Văn hóa Trung Quốc như những nhịp cầu nối hai đất nước. Chuyến thăm năm 2017 dài nhất trong số những chuyến thăm, kéo dài đến 10 ngày. Và lần thứ 4 đó là vào cuối năm 2023. Không khí đậm chất ngoại giao nhưng cũng không thiếu những khoảnh khắc ấm áp. Ông Tập Cận Bình đã nhấn mạnh 4 kiên trì gồm có hòa bình, hợp tác, tôn trọng, phát triển như kim chỉ nam cho quan hệ hai nước. Đặc biệt, hai bên đã ký những văn bản thỏa thuận từ đường sắt xuyên biên giới đến hợp tác văn hóa. Trong chuyến thăm cấp nhà nước của ông Tập Cận Bình đến Việt Nam năm 2023, hai nước đã đề ra 6 phương án hợp tác lớn nhằm tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, thúc đẩy xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai có ý nghĩa chiến lược. 6 phương án bao gồm tin cậy chính trị cao hơn, hợp tác quốc phòng an ninh thực chất hơn, hợp tác thực chất sâu hơn, nền tảng xã hội vững chắc hơn, phối hợp đa phương chặt chẽ hơn và bất đồng được kiểm soát giải quyết tốt hơn. Chuyến thăm năm 2023 không chỉ củng cố quan hệ đối tác chiến lược toàn diện mà còn đặt một mục tiêu cao hơn, đó là một cộng đồng chia sẻ tương lai với tin cậy về phía nhau. Ở thời điểm chuyến thăm diễn ra, kim ngạch thương mại năm 2023 đạt 171 tỷ đô la Mỹ. Tổng kết lại, 4 chuyến thăm trong quá khứ của ông Tập Cận Bình như 4 viên gạch đặt trên dòng sông Việt Trung, tạo ra những gợn sóng lan xa. Từ những hạt giống được gieo năm 2011 khi ông chưa phải là người đứng đầu Trung Quốc, cho đến những lời hứa hòa bình năm 2015, đến tách trà thân tình năm 2017 và đầu tư kinh tế năm 2023. Mỗi lần đều là một dấu ấn khác nhau. Quan hệ hai nước, dù không thiếu thách thức, đã được hun đúc qua những cái bắt tay, những nụ cười và cả những phút trầm ngâm bên những tách trà. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.